A Christmas Story. On the eve of Christmas, a warm upheaval reigns in every home in the world. The festive feeling and the joy of being reunited with family brings to mind a story that I love to tell every year. It is a true story, even if it seems incredible. And it testifies that miracles can happen. A long time ago, a group of young people decided to share some of the joy of Christmas. They had learned of the existence of several children who were spending the holiday at the nearest community hospital. So one of them dressed up as Santa Claus, then they bought several gifts, wrapped them up and, armed with their guitars and sweet voices, showed up by surprise at the hospital on Christmas Eve. The children joyfully celebrated the visit of Santa Claus. When the group of friends finished distributing gifts and singing their Christmas carols, all eyes were filled with tears. From then on, the young people decided that they would play the role of Santa Claus every year. On the following Christmas Eve, they included hospitalized women in their visit, and by the third year the invitation was extended to some poor children in the neighborhood. On the fourth Christmas Eve, however, after making the usual round, Santa Claus checked his sack and discovered that he had some toys left over. So the friends got together to deliberate and decide what to do with them. Someone mentioned the existence of a miserable hamlet precariously installed in the vicinity, where some terribly poor families lived. Therefore, the group decided to head there, thinking that the number of families would reach 3 at most. But when they climbed the slope of the hill, and found themselves in the middle of the desolate expanse, it was already close to midnight. The dismayed group could see large numbers of people lined up on both sides of the street. It was about children, more than 30 expectant children. Behind them were no huts, but row upon row of dilapidated ramshackle facilities. When they stopped the car they were in, the children came running up, screaming with glee. It was evident that they had been patiently waiting all night for Santa Claus to arrive. Someone, no one could remember who, had told them that he would arrive, although our Father Christmas had decided to do so only a few minutes before. Everyone was taken aback, except for Santa Claus himself. He was simply overcome with panic. He knew he didn't have enough toys for so many children. Finally, without wanting to disappoint them, he decided to give the few toys he had to the little ones. When they were finished, he would explain what happened to the older ones. So he soon found himself on the hood of a vehicle, with 30 dazzlingly groomed children in their best clothes, lined up from youngest to oldest, waiting their turn. As each anxious child approached, Father Christmas rummaged in his sack with a heart heavy with fear, yearning to find at least one more toy to deliver. And, by some miracle, he found one every time he reached into the bag. Finally, each child received their toy. Santa Claus looked inside his sack, now deflated. It was empty as 24 children should have been before. It was a miracle. Lord really wanted to help him. Filled with relief, he blurted out a jovial, ho ho, and said goodbye to the children. But when he was about to get in the car, apparently the reindeer had the day off, he heard one of the children exclaim, Santa Claus, wait behind the bushes. 2 small children appeared, a boy and a girl. They had been sleeping. Santa's heart skipped a beat. This time he was sure he had no more toys. The sack was empty. He was terrified. He didn't want to break the heart of the little souls. He put his hand in the sack wishing for another miracle to happen and started praying silently to Jesus and reached out inside his bag. He was disappointed, and as he raised his face to confront the little kids, he was surprised to see the kids not in front of him. He looked around curiously to find the little boy and girl merrily bouncing on streets with little gifts in there. Một câu chuyện Giáng sinh vào đêm trước Giáng sinh, một biến động ấm áp ngự trị trong mọi ngôi nhà trên thế giới. Cảm giác lễ hội và niềm vui được đoàn tụ với gia đình mang đến cho tâm trí một câu chuyện mà tôi thích kể mỗi năm. Đó là một câu chuyện có thật ngay cả khi nó có vẻ đáng kinh ngạc. Và nó làm chứng rằng phép lạ có thể xảy ra. Một thời gian dài trước đây, một nhóm thanh niên đã quyết định chia sẻ một số niềm vui của Giáng sinh. Họ đã biết được sự tồn tại của một số trẻ em đang trải qua kỳ nghỉ tại bệnh viện cộng đồng gần nhất. Vì vậy, một trong số họ ăn mặc như ông già Noel, sau đó họ mua một số quà tặng gói chúng lại và trang bị guitar và giọng hát ngọt ngào, xuất hiện bất ngờ tại bệnh viện vào đêm Giáng sinh. Các em vui vẻ chào mừng chuyến thăm của ông già Noel. Khi nhóm bạn hoàn thành việc phân phối quà tặng và hát bài hát Giáng sinh của họ, tất cả các con mắt tràn ngập nước mắt. Từ đó trở đi, những người trẻ tuổi quyết định rằng họ sẽ đóng vai ông già Noel mỗi năm.
Vào đêm Giáng sinh tiếp theo, họ đã bao gồm những phụ nữ nhập viện trong chuyến thăm của họ, và đến năm thứ 3, lời mời được mở rộng cho một số trẻ em nghèo trong khu phố. Vào đêm Giáng sinh thứ 4 tuy nhiên, sau khi thực hiện vòng bình thường, ông già Noel kiểm tra bao tải của mình và phát hiện ra rằng ông còn một số đồ chơi còn sót lại. Vì vậy, các bạn bè đã tập hợp với nhau để cân nhắc và quyết định phải làm gì với họ. Một người nào đó đề cập đến sự tồn tại của một ấp khốn khổ được cài đặt bấp bênh trong vùng lân cận nơi một số gia đình nghèo khủng khiếp sống. Do đó, nhóm quyết định đến đó, nghĩ rằng số gia đình sẽ lên đến 3 gia đình nhiều nhất. Nhưng khi họ leo lên dốc của ngọn đồi, và thấy mình ở giữa vùng đất hoang vu, nó đã gần nửa đêm, nhóm kinh hoàng có thể nhìn thấy số lượng lớn người xếp hàng ở cả hai bên đường phố. Đó là về trẻ em, hơn 30 đứa trẻ tương lai. Đằng sau họ không có túp lều, nhưng hàng loạt các cơ sở đổ nát. Khi họ dừng chiếc xe họ đang ở trong, bọn trẻ chạy lên, la hét với sự vui sướng. Rõ ràng là họ đã kiên nhẫn chờ đợi cả đêm để ông già Noel đến. Ai đó, không ai có thể nhớ ai đã nói với họ rằng ông sẽ đến, mặc dù cha Giáng sinh của chúng ta đã quyết định làm như vậy chỉ vài phút trước đó. Mọi người đều ngạc nhiên, ngoại trừ chính ông già Noel. Ông chỉ đơn giản là vượt qua với hoảng loạn. Ông biết mình không có đủ đồ chơi cho quá nhiều trẻ em. Cuối cùng, không muốn làm họ thất vọng, anh quyết định đưa vài đồ chơi mình có cho những đứa trẻ. Khi họ đã hoàn thành, ông sẽ giải thích những gì đã xảy ra với những người lớn tuổi. Vì vậy, ông sớm thấy mình trên mui xe, với 30 đứa trẻ được chăm sóc rực rỡ trong bộ quần áo tốt nhất của họ, xếp hàng từ trẻ nhất đến lớn tuổi nhất, chờ đợi đến lượt của họ. Khi mỗi đứa trẻ lo lắng đến gần, cha Christmas lục lọi trong bao của mình với một trái tim nặng nề với nỗi sợ hãi, khao khát tìm thêm ít nhất một món đồ chơi để giao. Và, bằng một phép màu nào đó, anh ta tìm thấy một lần anh ta đưa vào túi. Cuối cùng, mỗi đứa trẻ nhận được đồ chơi của họ. Ông già Noel nhìn vào trong bao của mình, bây giờ bị xì hơi. Nó trống rỗng như 24 đứa trẻ đáng lẽ đã có trước đây. Đó là một phép màu. Chúa thật sự muốn giúp anh ta lấp đầy sự nhẹ nhõm, anh bút ra một hồ ho vui vẻ và nói lời tạm biệt với các em. Nhưng khi chuẩn bị lên xe, dường như tuần lộc đã nghỉ ngày, ông nghe một trong những đứa trẻ kêu lên, ông già Noel, chờ đằng sau bụi cây, hai đứa trẻ nhỏ xuất hiện, một cậu bé và một gái. Họ đã ngủ, tim của ông già Noel bỏ qua một nhịp, lần này anh ta chắc chắn rằng mình không còn đồ chơi nữa. Bao tải trống rỗng, ông ấy rất sợ hãi. Ông ấy không muốn làm tan vỡ trái tim của những linh hồn nhỏ bé. Ông đặt tay vào bao cầu xin phép lạ khác sẽ xảy ra và bắt đầu âm thầm cầu nguyện với Chúa Giêsu và vươn ra trong túi của mình. Ông đã thất vọng và khi ông ngẩng mặt lên để đối đầu với những đứa trẻ nhỏ. Ông rất ngạc nhiên khi thấy những đứa trẻ không đứng trước mặt ông. Ông nhìn xung quanh một cách tò mò để tìm thấy cậu bé và cô gái vui vẻ này trên đường phố với những